FA9G không T. FA9G không T. Cô đơn á, còn hơn là không đố. Nó xí giấy. chỉnh đó, anh chỉnh rồi, anh chỉnh. Cởi chuột mấy tôi qua anh đây anh bảo các anh em gọi là cái gì nhỉ? Tam sát không nó gọi là cái gì nhỉ? Clear anh em clear resort đây nhá, clear resort đây. Âm thanh có thể thử âm thanh anh sáng thật sống động đảm bảo là mất xác. Máy bay đi mẹ đúng rồi, bố out game rồi mấy con chó gì đấy bạn. xong rồi có thằng ngu nào đi mẹ ta ứng dụng máy bố mày nhá. Ô như có mỗi rồi anh cho bạn à? Có tôi vào bây giờ. Vẫn vào được á? Vào được. Tên đau đầu quá. Mấy anh em bay ở cuối cuối thôi, chờ tôi. Anh ấy sáng tiếng Anh đó là cái đéo mình. Sao mày đéo chỉnh hắn tiếng Việt? Đây này độ sáng này. Đây Britnet, đây là cái Apple rồi. Bạn đi. Đen được. Đấy còn đâu anh Duy đâu đâu. Bạn cứ trương mặt rồi anh Duy. Đây mẹ anh Duy tố cáo bạn luôn. Trời ơi.去哪里？这。我操，这个屌！等还能保打2。等会儿哥，等会儿哥。chó nào nào mà thả rồi đi mẹ nghe nó tao đúng người ta phải đi suốt ngày đòi nuôi chó thì toàn chết. Mấy anh em nhảy đi bảo em xuống biển rồi anh ấy. Các bạn nhảy trước mà rồi nếu ai các bạn dám nhảy đi bay đi đâu ấy. 我去2号那里可能还有尸体。
vãi lồn giữa biển luôn. Chết rồi anh cách sao Còn đi chờ em. Chả biết đâu, có bao giờ chơi đâu mà biết.呀，2号又连上了。 Địt mẹ ông ơi cầm đao. 什么？ Ai à? Anh chơi cả tiếng Trung luôn. 他说你真帅。 Vèo. mày nói cái gì ấy đi ảo 听不懂啊。 chết rồi anh trên súng mẹ Anh ơi, em chạy ra đi mẹ. tao cứ nút hết súng ra này Em chẳng may em đen em làm phát giữa biển. em biết súng nào rồi. Bạn ở đâu ấy cà pha hot của bạn ở đâu đây Với em à bạn phải gót. FA Tên này lớp trưởng này. Quên là lớp trưởng cho tên nick này. Này đấy lớp trưởng quý vị vãi lồn vay tiền thì phải mấy tháng nữa cả. quý à Mình với ông anh sang tận nhà đòi đi cỡ này. phải đi mẹ đát tận tá vào đi phải bật ra cửa sổ là cơn cách Địt mẹ của bo này ơi vô duyên này. Địt con mẹ mày. Chậm chậm mỗi cho bố mày lút đồ. Bố bị out game. Địt mẹ mày. anh em nào anh xem ở đâu có cái giáp bảo em nhá em Vãi lồn em cách xa anh phải mấy tỷ cây ấy em ạ. Mày chạy đúng chỗ anh Duy đi. Anh Duy là số 1 ấy. đi có thằng nó bam phát là 又一把小手枪， anh phơ ở tiếng Trung Quốc 我不能说多汉语。 Căng vèo. là tiếng Trung Quốc Anh chuyên Trung hay là chuyên Anh? 军中 Hay à, thằng nào anh biết là đúng rồi. tiếng Trung anh biết con Hà Kiều Anh không anh Duy Con tóc Kiều bạc thì phơ không biết rồi. dịch kiểu gì. Béo ị bú tao đúng. À không biết đâu. Bây giờ có thằng bị kẹt rửa cái nhà rồi. ê bạn có khẩu Thằng nó vui. Có nghe thấy tiếng thằng nào vừa đi qua không? Tiếng máy bay thôi, không phải tiếng xe đâu, anh cứ băng. âm thanh rất sống sống hơn rồi Ui đấy, có thằng ở chỗ Kampeski này. bác chết đó luôn Ba lô ba luôn, láo lồn, X8 luôn. anh em Đi, cho đi, tôi đi, đi. ê bảo ở đâu có giáp bảo phan Anh Duy dùng X8 không anh Duy? Không, Dùng X8 lắm. tôi bạn có khẩu nào nhầm nhầm bạn hết Sniper. cái người à cây người cây Hoa, cây Đây người, lo là người đấy. cây cây Đừng dọn luôn. cây Ở đây đeo con xe tí em sẽ bỏ ở dưới. Cao luôn. Ê, ở đây có người rồi, đi, con mẹ nó hút đồ rồi. Chết, chết. Có tiếng xe, có tiếng xe. đây đây đây, mình thấy.穷的没法看呢。 Nó nói nhanh nhưng mà anh vẫn hiểu. Không, không hiểu lắm. Có người ấy, có người ấy. Ui, có người. thằng nào thì anh nói thằng nào là chết luôn Thì con mẹ giật mình. ấy chua Nhầm của vô duyên vậy là nhầm của vô duyên vậy là con mẹ mình. Còn hết. hai mươi thằng đá heo đấy Thế thì thằng tiếp theo số 19. Có cả X6 lấy X8 luôn này, con mẹ. tôi đéo thấy cái đồ rồi Ngu lồn rồi.旁边那里有人搜过了。 Đi một mò mò không? Địt mẹ đứng đây mà lút đồ à?
是你们搜的吗？ Ô, đến hit rồi. Anh. Ra tổ chức. 我操，我就知道 Đi con mẹ ơi, quái mà chết. 里边有枪有包吗？我先 Come on. Em không. Đây, tao vứt cho mày cái phớt này. Đấy, bơm đi. Cuốn nhanh đi còn đi. Có vào. Tuôn nhanh nó chỉ phải bắn đấy đây. Đi về Trung Quốc em. Đi anh. Truy ba. Truy ba. Go. Let's go. Bạn ấn T mới nói được bằng cái sủa thì nó nghe đuổi em. go go go。你能说英语吗？我不能说。 Alo, đi vẽ cho mày. Tắt tiếng một hai. 是卡吗？我反应。 Ôi chết, em quên trên treo FIFA rồi trời ơi. Quý đầu ăn kiểu gì đấy? Đừng vào bạn không biết à? Bạn ấn nằm ấy, là nó thò đầu lên, là nó thò đầu lên. Đi, bạn học hết các Nó còn đéo hiện tên ở đây. bạn học hết các chức năng. Có người có xe à đấy rồi, xe. Cứ ra rồi đi. Mình chơi em. Tao bảo tìm bạn vào đây, tao bắn chết tao luôn. Ủa đây đéo có gì rồi anh ơi em ơi. 三倍镜有人要吗？ Cái đó bảo bạn sủa nhiều em. 是吗？ 3倍镜， Hướng 30 có người. 30 gì anh? 30 Là đằng sau máy. Trên đỉnh đồi. 我操，我还拿了一把大喷子。 Sao bắn đấy? Là X6 tiếp này mấy anh em bắn không? Thì mẹ hai cái X6 một cái X8. Bán cho tôi một khẩu súng nghe đi, mẹ tôi cho súng lồn đi. Bạn có đạn không? Bạn ấn tab lên tôi xem nào. Đeo cái đạn bạn bắn kiểu lồn đi đây. Đây. Đấy. Có mỗi 15 viên đạn thôi, bạn đi kiếm đạn đi. Tôi có thể kiếm một hạt gì đâu nữa. Có đạn đéo đâu bạn chôn tôi à? U2 rồi. Anh Duy có cái đạn của khẩu Đạn AK 7. Đạn 7. Không, không, không có, không có. Sự lắc quá. Anh bảo nó cho em cái đạn. Không, có 10. Em biết đạn cái này.走了走了走了。 Đi thôi, đi thôi. Mẹ mày ít đạn nữa rồi. À tôi có đạn này bạn. Bạn lấy không? Đạn đấy của bạn luôn này. Đây anh nghe. Ôi anh ơi! Ôi! Vai cái đầu! Anh dừng Bạn bật được thôi cái tiếng sủa lên. bạn chỉ đi nói được không? Nói được không? À, máy đấy của bạn Minh hỏng, máy tôi Minh không hỏng. Alo. Nghe được không? Alo. Em này anh Bảo bạn. cho con xin cái con xí. Lắc cái này thì Đây xuống nút rồi. Đấy bạn cho tôi khẩu. Đấy bạn, đặt hai đạn này.
dưới chân tôi à? Mày lát thế nhở. Một lát rồi, được rồi. Má lát. Một lát đi. Không phải đâu, máy chủ vừa khởi động nó bị ngu. Bị náo lồn. Nghe. Nó chỉ đắt là cái chạy nhanh nhưng mà bố sao đấy, bố cái gấp à? Cuối cùng cũng có một em ba lỗ. Bạn là ba lô. Tôi ba lô ba con mẹ rồi bạn ạ. Rồi bạn mới đi tìm ba lô á. Cái lồn lan. Bạn thấy cái khẩu nào là cái đạn nào mạnh gì vậy? Bạn phải dùng đạn 7, AK là đạn 7. 4倍镜有人要吗？ 6 A4 này là đạn. 不知道。 Lá qua. Bạn. M16 A4 này là Đạn 5. Đạn xanh ý. Đạn xanh là đạn 5. Đạn đây là Đạn AK là đạn 7. Đạn đấy là đi mẹ đạn lồn. cái đạn AK đâu mà nó hiện ở đây. Nó hiện ở đây mà sao tôi không thấy cái đạn đấy? Đạn AK này đâu? Bạn nạp con mẹ vào súng của mình. Bạn ít đạn nhưng bạn cứ đòi nó hiện ra. Ui ở đây rồi. Kìa, mẹ cái máy mình để ra kinh. Anh ơi, Con mẹ anh mày có chạy vào khẩu con nó bắn khẩu nó. AKM không? Không có. Ui em lag quá nhưng máy em lag. Đừng có lag. Sao máy anh đi đéo lag nhở? Có lag. Đây này. Ôi bo anh ấy đi không? Đi đi, chuẩn bị. Có mua hai anh tự có mua hai vào nhà. Đây ra. Bạn vào nhà tôi này. Mà đéo đi được. Đây. Anh cầm xe té thôi. Mua hai bạn. Trong chỗ tôi này. Đéo đến được cái này. Đấy mua hai đấy là một. Cuộc đời thật là khi được đi muôn nơi không về. Cái máy tao là这里有一把 AK， Lag quá. đủ má nó chứ. Lag đeo chip vừa. Cái thằng Trung Quốc làm là với lag ấy. Mày nghe đâu Ơi, chi nở. Chị nở. Biết chí theo á. Nó ở biết. Thôi xong rồi. Đi cả đời được. Hiểu mà. Nghĩ ảo ma. Sao mình nghĩ ảo ma gì? Hiểu mà. Ô hơi hello. 这么多扩容啊！ Đi ơi. Đi khỏe một tí. Khỏe bo bụng bò. Cái lồn mình chạy từ bao giờ mấy anh em vẫn đang lút đồ anh nhau. Thế không đi ô tô nữa hả? Đang giàu. Đi gần bo này bạn đi ô tô không đéo bạn. Làm quá đi. Tích. Có thằng nào vào bắn 24 vậy? Ôi à, bắn kìa. Đấy, lại bắn 24 rồi đấy. 你卡吗？ Ui lạ quá. Sắp cận.
Sao đơ ấy nhở, siêu mình bắn ở đây có bị đơ này đâu nhỉ? Ui, bo mình trong bo rồi. Cái bê gấp à? Ai á? Bắn tao. Thấy không? 240. Thấy không? 2 thằng liền. Tám vào chết. Ui ôi, nó bắn. Ui giời ơi. Máy đã rác rồi còn bắn. Quên là tôi bị vẽ tôi có x6 con mẹ này. Vãi, bo vào kìa. Đã biết. Đi cái đầu. Đi con mẹ mày. Vợ truy. Cái đâu gì.
않았나 싶습니다. 고스트 선수가 He was on low health. Summit will take down this outer turret in the mid lane. 4,000 gold. It's ticking up slowly but surely as we see this one yet again. Watch the replay here. Summit knows his assignment as he's separate to this play, but in the play, really nice close there, and the flash taunt, perfect timing from Dove. Gets the maximum value. They can't kill the Zoe though, because there's no way to actually channel that taunt for long enough in the belly of the Tahm Kench. The play could have been over here, but Summit had mainlined the fight, and you know, OnFleek probably appreciates that he'll die in this play, but they trade up in a big way. It's a 2-for-1, and the Drake eventually to the side of Sandbox Gaming. The amount of damage that he would have actually done as the jungler in that last fight is pretty extraordinary, though, just with the uptime that he had on so many of his abilities, despite his low health bar. So I was very impressed with how OnFleek played that one. Going towards the Trinity Force build, has that Stinger as well as the Ruby Crystal on the way. As our Ghost takes down the last remaining outer turret. Dominoes starting to fall. Kingzone have no turrets in this game, Atlas, just a Cloud Drake and 2 kills. And what did you talk about earlier on in the day as well? It hits about 22 minutes and you have a feeling who's going to be winning the game. Kingzone really going to have to buck that trend if they want to get anywhere near a victory in this one. Not impossible. Jace versus Sion, the biggest difference between the two comps means that when it comes to frontline, there's not a lot, but sometimes OnFleek can be a one-man frontline, and Neon is pretty exposed. Yeah, Dove going to be the goalkeeper here. Does get all of his damage down. Tucson has to use that Devour, means death now. Has to be a little bit more careful. We've got this fight erupting on multiple fronts as now Ghost with the full shield is going to be there, and Cuz, the Whirling Death, going to be blocked by Rush. Vâng, rất tuyệt vời phải không các bạn? Đó. Lát nữa trong sân thì các bạn ở Việt Nam mà theo dõi trên truyền hình thì sẽ thấy một màu đỏ rực luôn. Đội bạn Jordan thì hôm nay mặc áo màu trắng. Khán giả của họ cũng mặc áo màu trắng luôn. Vẫn đang ùn kéo đến luôn. Đó là những bác Tây to béo mặc áo Việt Nam luôn. Nó bảo 15 phút gặp nhau ở chung media Peter. Thế bây giờ quay lại luôn thì... À hôm nay để quay muôn với anh. Hôm nay để quay muôn với. Dạ. Hôm nay để quay muôn với. Tại vì sẽ phải chút ra. Rascal, so it comes back a little bit prematurely, and Kingzone will limp away from this one. Mayhan is so extraordinarily low, but can be very, very tricky to pin down in these team fights. Hero's entrance not going to get anyone knocked up as Kingzone. They're just getting lower and lower. Finally, the accelerated shock fast gets it, and Summit jumps his way forward with his hammer out. So much damage from Sandbox as they just clean up the low health members of Kingzone. This will be the ace and a triple kill coming in for Summit. It's close to a clean ace and Baron as well for the side of Sandbox. 5-for-1, and they turn onto the Baron. The firing squad was there. The firing squad was Sandbox, and Kingzone had nowhere to run. They were literally backs against the wall, and Kingzone just had to stand there and watch as they fell down. The Jace poke, oh so important as well in that fight. You're going to have a look at this one again, and the positioning just didn't work. And because he was popped over, Neon knew he had to eat some damage, but Dove actually gets the full rotation, almost 100-0, onto the Zoe there to start the fight, and then the moment you're cutting to the left, you know you're done here. There's 2 high health bars and mana bars on the side of Sandbox. Ghost doesn't play it ideally and has to reset his positioning, but there's no more beef here for Kingzone. They allow Rascal's health bar to be used, the Devour to be used on the Scion, thank you very much, and you just walk up and know that it's either a clean ace or close to, and close to is good enough for the side of Sandbox Gaming. Yeah, we heard in the pregame that Dove is a little bit underrated. A lot of the players talking about that, and honestly, he did the full round of spells on the Zoe and then did exactly the same thing to Cuz and almost 100-0'd him as well. So that started off as basically a 3 versus 5. And that's the thing, Atlas, is that people say that Galio is easy. It's actually being said on our Trash Talk here when it comes to Galio execution, and a question by our interviewer on how to play Galio better to Showmaker.
he still managed to make Galio look impressive. He threaded the needle, and actually his skill order was relevant, not just leading with taunt. So really nice stuff coming through from Dove, and now all the good news can be piled up and all the early game sins from both sides can be tabulated. Seems like Kingzone Dragon X needs to spend more in the confessional booth, because right now we're knocking on the inhibitors going down on the side of Kingzone. It felt like it was a 4,000 gold lead for a long time. Now as we look up to the scoreboard, it's approaching that 10k mark. Another redemption comes in. I believe might have been Joker's one. Not quite sure I remember, but we've just got Baron buffed minions smacking their heads against these turrets. Sandbox Gaming, so many different options. Not very many wrong decisions to make here as, yeah, Kingzone going for one last-ditch effort, and Ghost still hasn't fallen down yet. Hero's entrance just to zone everyone away as Cuz gets hit by the Whirling Death, but does survive for the moment. First kill will be over to OnFleek as Kingzone start this one up. It's a really good knock-up onto Dove, who wants to get himself the taunt. Justice Punch comes in, finds a double instantly onto Depth and Neon. How did that even happen? I thought he was caught, but who caught who is now Joker wants to get the play onto Rascal, who doesn't have many options. He picks up one kill. Now will find himself the Blast Cone, but is taken down by Ghost. Summit will be here as well, as Ghost not going to get taken down by this zombie. Most likely is Summit. Almost allows that one to happen. It slows down the zombie tile. Every single way, that was the epitome of you spoke too fast. A team fight, a lot happening on both sides. I was focused on the bot side, only noticing towards the tail end of the fight that OnFleek was fighting against 3 members and zoning them for a good 15 seconds as a Camille. This is not a Camille with a Guardian Angel. This is damaged Camille, but the zoning job there was so important. Bị mẹ giấy hàng quận này chơi đêm mình mấy anh sắp lọ. Chụp ảnh bị cái con này giấy lên. Lúc ấy tao ra đấy nhìn mấy anh em ở sân bóng ở chỗ này. Mày nhìn thấy không? Sao Mày nhìn thấy tao không? có đúng thật đéo lác luôn. Anh chơi map gì ấy? Phê ấy. Biết. Thế sao mà anh không chơi map này luôn đi? Bạn hãy quick join. Đi mẹ bạn ăn tài khoản cho rồi mà. Bạn vào tài khoản tôi chip đi 2503 31902. Vào đi, không có nó thoát máy vào đúng rồi bảo là 2503 1902. Vợ cụ chi này suốt ngày làm 50 cái 1 lít vào chơi. Bắn đi chơi để cho nó tầm một trận FIFA thì mới đi thẳng solo nó đỡ cân. Bạn chơi không? Bạn tôi chơi nó có cái buổi đó làm gì mình chip chơi cả bố lẫn con. Chỗ nào cũng giàu hết. Sao không? Này. Đấy, đến sao đến? Đến đây là mắt to, mắt bé đâu. Cũng được mà. Đây. Đây, từ đây đến đây vẫn bay được. Cứ ra đi.都可以听到吗？你能说英语？听得到吗？你能说英语吗？哇，我上把跳了，就是这个地方。好像没人。 Ok ok. Không, tụi bạn thấy không? Máy tư vấn nét
Anh đánh bàn đấy. Có thằng ở trên đầu tao. Bạn ơi, cái đạn 9mm là đạn gì ạ? Thì đạn UMP. Về. UMP mà mình có khẩu đấy luôn đâu mà để đắm. Ủa? Tôi hết đạn. Bạn chỉnh cái kia thành lặn đi đầu kia à? Đấy rồi. Dạ. Không không không, cái trên đúng rồi, cái trên đúng rồi. Không. Kéo luôn, kéo luôn. Kéo luôn, kéo. Không, không, cứ kéo. Sai rồi. Mất xác chưa? Ghét đỉnh chưa? Mình cười giống cái thằng tích nữa rồi. Nó nghiệt ngã. Bạn đừng bóc phốt rồi để mấy Thôi, em. thôi bạn dừng lại. Bạn không ăn hết cho tôi ăn kém. Em rực rỡ rồi hết. Mình cười là Ôi ôi, mũ bà. mũ bà. Ô. Sao có mũ ba? Bạn nhìn hộ tôi em đây. Bây giờ mũ ba nó rơi anh. Anh Duy. Biết, tớ biết. Thế mà tự dưng vậy có quả chắn đầu ấy. Tôi chưa có cái mũ nào nữa. Bạn, tôi có thể cho bạn cái mũ ba. Anh cầm lấy mà bắn bạn chết, bạn dễ chết. Và cho kia là thế này. Vã vỡ đầu. Cái đạn 45 AP này là dùng đâu phổ biến. 哎，1号怎么挂机了？ Ôi ôi, Giang Hải.
Mẹ lag rồi. Anh em chạy dần dần vào boy, xong chạy cách xa boy. Chết rồi. Tích nát. 我这里有3级甲，你们要吗？4号，我这里。 Nhiều đạn nữa rồi, 300 viên. Con 5 là thành công.4号点3级甲。